Waduh, pi kelas camp em yang na iya cisaya pi wat i yang một keren biết chúng ta là đi bằng ý cho phi mà nằm con đuôi phi mình cái gì ya no kata học đi trai Julie, Julie, Julie. Ano yun? Balik do Rafi club phone. Nala phone ifi minute ang bangon nyo. Ni balik ifi ikha ba minta. Toto ay. Oh, ngamot ang kumli eh. Cak rin nirit ka, no? Siya suara di penting na kelas. Suara? Oo eh. Malapit ka, chua? Gani ini ya. Em này. Thì balik pa? Toto ay to. Tang ba, son khot yun na yan. Kulang siya ba eh? To ay taya di sa chua.